Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng vào ngày 11 tháng 10. Thưa quý vị, sau cuộc đụng độ mới đây giữa quân lính Ấn Độ và hàng trăm binh sĩ Trung Quốc, quan chức hai nước đã ngồi lại bên bàn đàm phán nhằm tìm cách hòa giải căng thẳng âm ỉ trong suốt thời gian qua. Vậy, theo tuyên bố đưa ra hôm nay, cuộc thảo luận có mang lại kết quả mỹ mãn như mong đợi? Có phải 200 binh sĩ của Trung Quốc bị Ấn Độ giam giữ vì vượt qua đường kiểm soát trên thực tế? Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi nội dung chi tiết trong phần điểm nóng của FBC hôm nay. Cuộc đàm phán cấp tư lệnh quân đoàn giữa Ấn Độ và Trung Quốc đã kết thúc trong bế tắc vào cuối tuần qua. Trong tuyên bố đưa ra hôm nay ngày 11 tháng 10, hai bên lần lượt ra tuyên bố cáo buộc phía bên kia đưa ra những yêu cầu phi lý và không thể chấp nhận. Cụ thể hơn, theo thông báo của Bộ Quốc phòng Ấn Độ, trong cuộc họp ngày Chủ nhật, phía Ấn Độ đã đưa ra những đề xuất mang tính xây dựng để giải quyết các vấn đề tồn tại, song phía Trung Quốc không tán thành và cũng không nêu ra bất kỳ đề xuất tiến bộ nào khác. Cuộc họp sau đó cũng không đi tới một giải pháp, theo Al Jazeera đưa tin. Trong khi đó, Trung Quốc tuyên bố quân đội nước này đã nỗ lực hết sức để hạ nhiệt căng thẳng biên giới và thể hiện sự chân thành. Tuy nhiên, Ấn Độ luôn đưa ra những yêu cầu phi lý và không thực tế, gây thêm khó khăn cho các cuộc đàm phán. Theo truyền thông bình luận, tiếp tục bế tắc nghĩa là hai quốc gia sẽ duy trì quân đội ở khu vực tiền tuyến tại Ladakh trong mùa đông thứ hai liên tiếp, bất chấp nhiệt độ khắc nghiệt tại khu vực. Trong một diễn biến khác có liên quan, truyền thông nhà nước Trung Quốc vừa lên tiếng phủ nhận tin tức nhiều binh sĩ bị Ấn Độ bắt giam do xâm phạm lãnh thổ. Theo đó, China Daily khẳng định quân đội Trung Quốc đã thực hiện nhiệm vụ hợp pháp trong lãnh thổ nước này gần đường kiểm soát thực tế LAC. Sau đó, họ bị Ấn Độ cản trở vô lý nhưng đã phản kháng, giải quyết được căng thẳng và trở về căn cứ. Trước các thử thách của Trung Quốc, Mỹ và đồng minh tiếp tục thắt chặt mối quan hệ an ninh quốc phòng. Theo tờ giờ Hindu ngày 10 tháng 10 đưa tin, nhóm bộ tứ Quad gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc dự kiến tổ chức cuộc tập trận Hải quân Malabar giai đoạn 2 vào tuần tới. Đây là hoạt động quân sự đầu tiên giữa các đối tác trong nhóm bộ tứ kể từ khi công bố thành lập Liên minh An ninh ba bên Úc, Anh, Mỹ, AUKUS nhằm tăng cường hợp tác và nâng cao năng lực quốc phòng an ninh. Theo giờ Hindu, cuộc tập trận sắp tới được tổ chức trong vòng 3 ngày, từ ngày 12 tháng 10 tại vịnh Bengal. Đáng chú ý, Hải quân Mỹ sẽ cắt cử tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân Carl Vinson cùng với tuần dương hạm USS Lake Champlain và USS Stockdale tham gia tập trận, trong khi từ phía Nhật sẽ có tàu sân bay GS Kaga và GS Murasame, lớp Murasame. Còn Hải quân Ấn Độ tham gia diễn tập gồm tàu khu trục INS Ranvi, hộ vệ hạm INS Sapura, máy bay tuần tra biển tầm xa P-8I theo India Today. Trước đó, giai đoạn 1 của tập trận Malabar 2021 do Mỹ tổ chức diễn ra ở đảo Guam từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 8. Được biết, Malabar bắt đầu được tổ chức vào năm 1992 với sự tham gia của Ấn Độ và Mỹ. Năm 2015, Nhật Bản tham gia với tư cách là thành viên thường trực, còn Úc tham gia vào tháng 11 năm 2020. Với sự hiện diện của Hải quân Úc, cuộc tập trận Malabar vào tháng 11 năm 2020 là cuộc tập trận đầu tiên có đủ các thành viên bộ tứ từ khi nhóm này tái hợp vào tháng 11 năm 2017 sau một thập niên gián đoạn. Trong khi đó, Malabar đã phát triển đáng kể về quy mô và mức độ phối hợp trong những năm qua, cũng như tăng cường khả năng tương tác giữa các quốc gia đối tác. Chính điều này đã thúc đẩy Ấn Độ ký kết các thỏa thuận cơ bản với Mỹ. Quý vị vừa theo dõi phần điểm nóng của FBC. Tiếp tục chương trình sẽ là điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, cựu Tổng thống Donald Trump vừa tổ chức cuộc meeting hoành tráng ở bang Iowa vào hôm 9 tháng 10. Cựu Tổng thống cũng nêu ra một thông điệp, có thể là khẩu hiệu tranh cử năm 2024, đó là Make America Great Again, Again, có thể hiểu là đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại thêm nhiều lần nữa. Liên quan đến căng thẳng giữa hai cường quốc Mỹ-Trung, mới đây Đại sứ Trung Quốc tại Mỹ, ông Tần Cương vừa qua kêu gọi Hoa Kỳ hãy ngừng vẽ ra vở kịch chiến tranh lạnh kiểu 007, mà thay vào đó ngồi xuống với Trung Quốc bằng cách hàn gắn rạn nứt của hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Được biết, phát ngôn trên được ông Tần đưa ra sau khi cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA hôm ngày 7 tháng 10 công bố thành lập Trung tâm Sứ mệnh Trung Quốc. Giữa lúc đó, lãnh sự quán Trung Quốc tại Los Angeles, Mỹ đã cáo buộc Hoa Kỳ thẩm vấn liên tục một sinh viên nước này một cách vô cớ tại sân bay. Theo cơ quan này, trước đó đã xảy ra sự việc tương tự.
Đáng chú ý là trong khi thẩm vấn, một số người thậm chí còn đe dọa, uy hiếp và bị hạn chế quyền tự do trong nhiều giờ. Họ bị từ chối nhập cảnh và phải hồi hương trở về Trung Quốc. Vừa qua, trong bài phỏng vấn với tờ Financial Times, Giám đốc Bộ phận Kỹ thuật phần mềm của Lầu Năm Góc là Nicholas Challen cho biết Mỹ đang hoàn toàn lép vế trước Trung Quốc về lĩnh vực này. Thế nhưng, chính quyền Tổng thống Joe Biden lại không có một động thái hay giải pháp khắc phục nào. Ngoài ra, ông Challen cũng chỉ trích các biện pháp an ninh mạng của chính phủ Mỹ hiện nay nếu đem so với Trung Quốc thì chỉ là trứng chọi đá. Chuyển sang căng thẳng liên quan đến Đài Loan. Sau lời thề thống nhất hòn đảo, chính quyền Bắc Kinh tiếp tục các chuyến bay quân sự uy hiếp răn đe. Taiwan News hôm nay đưa tin 3 máy bay chiến đấu J-16 và 1 máy bay tác chiến chống ngầm đã bay vào góc Tây Nam ADIZ của Đài Loan vào ngày 10 tháng 10. Đây là lần xâm nhập thứ 10 của chiến đấu cơ Trung Quốc trong tháng này. Cũng trong ngày cuối tuần, Bắc Kinh lên tiếng chỉ trích gay gắt bài phát biểu của lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đưa ra trước đó cùng ngày, cho rằng bài phát biểu này đã kích động, đối đầu và bóp méo sự thật. Được biết, bà Thái tuyên bố Đài Loan sẽ tiếp tục tăng cường khả năng phòng thủ để không ai có thể buộc hòn đảo này chấp nhận con đường mà Trung Quốc đã vạch ra vốn không mang lại tự do dân chủ. Trong một diễn biến khác, một quan chức Lầu Năm Góc vừa đưa ra cảnh báo rằng việc Trung Quốc mở rộng hoạt động quân sự đang đe dọa đến Úc và các căn cứ của Mỹ ở Thái Bình Dương. Tuy nhiên, Thứ trưởng Trung Quốc Mỹ Kathleen Hicks nhấn mạnh Hoa Kỳ và các đồng minh đang hướng tới mục tiêu giảm căng thẳng và không tham gia vào một cuộc chạy đua vũ trang. Cũng liên quan đến Mỹ, nước này cho biết cuộc gặp trực tiếp với Taliban trong cuối tuần qua đã diễn ra thẳng thắn và chuyên nghiệp. Qua đó, Mỹ sẽ viện trợ nhân đạo cho Afghanistan với điều kiện không liên kết động thái này với việc công nhận chính thức Taliban. Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa hai bên kể từ khi Taliban giành lại chính quyền tại Afghanistan và Mỹ rút quân khỏi Afghanistan vào tháng 8 năm nay. Thưa quý vị, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un mới đây đã kêu gọi giới chức tập trung cải thiện đời sống nhân dân khi đối diện với tình hình kinh tế thảm khốc. Triều Tiên đang đối diện nguy cơ nạn đói nghiêm trọng nhất trong gần 2 năm kể từ khi chính phủ quyết định tự cô lập đóng cửa biên giới để chống dịch Covid-19. Trước đó, kinh tế Triều Tiên vốn đã bị tàn phá suốt nhiều năm do lệnh trừng phạt quốc tế và mưa lũ lớn liên tiếp xảy ra. Hôm 10 tháng 10, người đứng đầu cơ quan hạt nhân Iran Mohammad Eslami cho biết nước này đã sản xuất được hơn 120 kg uranium làm giàu 20%, cao hơn nhiều với mức cho phép của cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc. Theo ông Eslami, các cường quốc G5+1 đã không chuyển lượng uranium được làm giàu 20% đến Iran theo thỏa thuận, do đó nước này phải tự sản xuất để sử dụng. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, mưa lũ tỉnh Sơn Tây, miền Bắc Trung Quốc đã ảnh hưởng 1,76 triệu người dân tính đến hôm qua, ngày 10 tháng 10. Hơn 120.000 người dân phải sơ tán, gần 190.000 hecta hoa màu bị hủy hoại và 17.000 ngôi nhà sập, theo Tân Hoa Xã đưa tin. Tại Mỹ, một CEO công tài chính và 3 người khác đã thiệt mạng trong tai nạn máy bay thảm khốc ở bang Georgia. Cụ thể, thì ông Jonathan Rosen, giám đốc điều hành của công ty tài chính Anti Global, là phi công cầm lái chiếc máy bay Cessna, một động cơ khi nó rơi xuống đất và bốc hỏa vào trưa thứ Sáu, ngày 8 tháng 10. Tất cả người trên máy bay đều thiệt mạng. Cũng tại Mỹ, một trận bão tuyết tháng 10 đã khiến cho tuyết rơi dày hơn 30 cm ở tuyến đường núi bang Utah. Lúc đó cũng diễn ra cuộc thi siêu việt dã cự ly 80 km. Giới chức đã phải hủy bỏ sự kiện do thời tiết xấu và khẩn trương giải cứu 87 vận động viên. Giới chức hủy bỏ ngay lập tức sự kiện khi các vận động viên chạy được gần 30 km. Hôm 10 tháng 10, Bộ Tình trạng Khẩn cấp của Nga cho biết một chiếc máy bay chở một nhóm vận động viên nhảy dù đã bị rơi sau khi cất cánh ở khu vực Tatarstan, khiến cho 16 người thiệt mạng và 6 người bị thương. Chiếc máy bay trên đã bị rơi khi cách mặt đất 70 mét. Nguyên nhân ban đầu được cho là động cơ bên trái của chiếc máy bay đã gặp trục trặc và buộc phải hạ cánh khẩn cấp gần phố Mezelis. Tại Nhật Bản, một vụ hỏa hoạn ở một trạm biến áp chính gần thủ đô Tokyo do công ty đường sắt Đông Nhật Bản điều hành đã gây mất điện vào hôm qua ngày 10 tháng 10, khiến hàng loạt chuyến tàu bị đình chỉ, ảnh hưởng đến 236.000 hành khách. Đám cháy diễn ra ở Warabi, tỉnh Saitama vào khoảng 12 giờ 55 chiều Chủ nhật. Rất may là không ai bị thương. Thưa quý vị, tình trạng nghèo đói cùng cực ở Brazil đã tiếp tục gia tăng, với số người nghèo đã tăng gấp 3 lần, từ 9,5 triệu người vào tháng 8 năm 2020 lên hơn 27 triệu người vào tháng 2 năm 2021. Giá cả lương thực tăng cao đã khiến cho cuộc sống người dân vô cùng khó khăn.
Hơn 100.000 người Ba Lan đã biểu tình vào ngày Chủ nhật 10 tháng 10 để ủng hộ tư cách thành viên Liên minh châu Âu của Ba Lan sau phán quyết của tòa vừa qua làm dấy lên lo ngại rằng nước này có thể phải rời khỏi khối. Người biểu tình nói rằng họ không muốn một Brexit lại xảy ra và lo lắng nếu Ba Lan quay lưng lại với EU thì sẽ rơi vào tình trạng chính trị tương tự như Nga. Sau hơn 100 ngày phong tỏa, thành phố Sydney của Úc đã sẵn sàng để tái hòa nhập với thế giới khi đã cho phép các doanh nghiệp mở cửa trở lại và người dân được ra đường với bất kỳ lý do gì. Các quán cà phê, phòng tập thể dục, nhà hàng ở Sydney đã chào đón những khách hàng được tiêm chủng đầy đủ bắt đầu từ sáng nay sau gần 4 tháng ngừng hoạt động. Tại Campuchia, đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây lên tiếng ủng hộ việc xem xét mở cửa trở lại tất cả các lĩnh vực của nước này, đặc biệt là các doanh nghiệp, sau khi quan sát thấy tình trạng giảm ca nhiễm mới một cách bền vững, cùng với các cấp ban ngành đã quản lý tốt đại dịch Covid-19. Như thường lệ, tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế. Reuters, tập đoàn do Ả Rập Xê Út dẫn đầu, dự kiến sẽ công bố thông tin đã chi 300 triệu bảng Anh để mua lại câu lạc bộ Newcastle. Theo đó, thì quỹ đầu tư công của Saudi PIF dự kiến sẽ sở hữu 80% cổ phần của câu lạc bộ. Với thương vụ này, thì Newcastle sẽ là một đội bóng giàu nhất ở làng sân bóng thế giới. Vừa qua, thì giám đốc điều hành của Tesla, ông Elon Musk, đã thông báo với các nhà đầu tư về kế hoạch chuyển trụ sở của công ty từ thung lũng Silicon ở bang California tới Texas. Đây cũng là một địa điểm mà công ty đang xây dựng một nhà máy sản xuất. Ông Musk khẳng định doanh thu của Tesla đang tăng trưởng mạnh và công ty cũng đang đẩy nhanh hoạt động bàn giao sản phẩm. Vào ngày 10 tháng 10 vừa qua, Bộ trưởng Tài chính Mỹ là bà Janet Yellen đã bày tỏ tin tưởng rằng Quốc hội Mỹ sẽ thông qua dự luật nhằm thực hiện thỏa thuận thuế doanh nghiệp tối thiểu toàn cầu, nhận được sự nhất trí của 136 quốc gia trên toàn thế giới. Theo bà Yellen, thì các biện pháp để Mỹ thực hiện thỏa thuận trên có thể sẽ bao gồm dự luật ngân sách nhượng bộ, trong đó có cả đề xuất chi tiêu của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Theo chính phủ Ấn Độ, tập đoàn Tata sẽ giành lại quyền kiểm soát Air India với hợp đồng trị giá 2,4 tỷ USD ra mắt công chúng với tên gọi là Tata Air vào năm 1932. Air India được quốc hữu hóa vào những năm 1950. Chủ tịch danh dự của tập đoàn Ratan Tata, 83 tuổi, thừa nhận rằng sẽ cần nỗ lực lớn để xây dựng lại hãng này. Còn bây giờ, thưa quý vị, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 500.000 lượt tìm kiếm đó là Southwest Airlines. Theo đài CNN đưa tin, thì hãng hàng không Southwest Airlines của Mỹ cuối tuần qua đã phải hủy hơn 1.000 chuyến bay, tương đương khoảng 27% lịch trình hàng ngày do bão Pamela và vấn đề về kiểm soát không lưu. Đây là tỷ lệ hủy bay cao nhất đối với bất kỳ hãng hàng không nào. Vụ việc gây gián đoạn ngành dịch vụ hàng không giữa cao điểm bận rộn nhất khi nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp lễ. Tuy nhiên, theo truyền thông, một số hãng khác như American Airlines hay là Spirit Airlines có vẻ như không bị ảnh hưởng nặng nề như thế. Trong ngày Chủ nhật, ngày 11 tháng 10, chỉ có khoảng 2% các chuyến bay của hai hãng này phải hủy do vấn đề thời tiết. Được biết, theo Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ, bão Mapela tối ngày 12 tháng 10 sẽ đi qua khu vực miền Nam Mexico và sau đó có thể tiến sát gần bờ biển miền Trung Tây Mexico trong chiều ngày 13 tháng 10. Bão có thể gây ra sóng mạnh, lũ quét và gió giật nguy hiểm. Quý vị đang theo dõi chương trình Điểm tin quốc tế. Thưa quý vị, chắc hẳn là ai trong chúng ta cũng đã từng mê mẩn khi cầm trên tay cuốn truyện tranh ít nhất một lần. Và có lẽ khi nhắc đến manga là người ta sẽ biết đến ngay đây là truyện tranh xuất phát từ Nhật Bản. Vậy thì quý vị có thắc mắc rằng sau châu Á, nước nào có lượng người đọc truyện tranh manga lớn nhất thế giới? Xin mời quý vị sẽ cùng tìm hiểu trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay. Lần đầu tiên một bìa truyện tranh khổng lồ xuất hiện ở Thư viện Quốc gia Pháp, nơi lưu giữ những bản thảo có tuổi đời hàng thế kỷ và các tác phẩm văn học kinh điển khác. Hôm thứ Năm ngày 7 tháng 10, đây là nơi được chọn để ra mắt chương đầu tiên của bộ manga mới đang được mong đợi, Kaiju số 8, do nhà xuất bản truyện tranh Pháp Kaze phát hành và dự kiến sẽ bán chạy như tôm tươi. Dự đoán cơn sốt sẽ lan tỏa trong thời gian tới, Kaze kế hoạch sẽ in thêm 70.000 bản cho tháng 12. Đã thành công ở Nhật Bản với 1 triệu bản được in, Kaiju số 8 là câu chuyện về một anh hùng quái vật nửa người nửa máy với nhiệm vụ tiêu diệt những con quái vật khổng lồ xấu tính khác. Theo Kaze, Pháp là thị trường văn học manga lớn thứ 2 sau châu Á, vượt mặt cả Mỹ và các nước châu Âu khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế hôm nay. Xin được chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại vào ngày mai lúc 20 giờ trên các nền tảng của FPNC.